Hi, xin chào cả nhà, lại là Trinh đây. Rất vui được gặp lại cả nhà trong kênh Trinh Vlog nha. Hiện tại là Trinh đang ở cái khu vực Bình Thạnh nè. Hôm nay thì Trinh sẽ dẫn cả nhà đi ăn súp cua nha. Ở cái địa chỉ là 60/77 đường Phan Chu Trinh, phường 24 quận Bình Thạnh. Ở đây có một bà cô này hay gọi là bà cô hai, bán súp cua được 26 năm rồi ở cả nhà. Súp cua của cô rất là ngon luôn nha và rất là đông khách luôn. Cô mở ra tầm khoảng 2 giờ chiều á. Bây giờ thì cả nhà hãy theo chân Trinh để đi đến cái chỗ bán súp cua của cô nha. Rồi. Cô có bà con gì với lại cô hai không cô? Rau xóm á, chị có ra cô làm già phụ vậy. Cả nhà ơi, nhìn là thấy hấp dẫn rồi đúng không ạ? Thoạt nhìn bên ngoài đó. thôi là đã thấy cái nồi súp cua của cô rất là chất lượng luôn nha. Trời ơi, nó đặc quện như thế này luôn nè. Mà bên trong á Trinh thấy rất là nhiều topping luôn. Cả nhà có thể quan sát qua hình ảnh là thấy được đúng không ạ? Không. Cho con một ly không lấy hành. Hai chục con ăn không hết. Nhiều quá. Con hỏi cô biết sao không? Không trả lời luôn. Hỏi con trả nhà tí. Cô không thích không hết đó. Rồi. Và cô có bà con gì với đây cô hai mặc áo bà ba nhìn rất là miền Tây luôn đó cả nhà. Cô hai bán ở đây được lâu chưa cô hai? Bán ở đây được 26 năm đó, từ năm 2000 á. Ôi 26 năm. Và trước giờ mình bán có một điểm này thôi. Còn hồi xưa thì thôi đừng nói tên quận 5 đừng, chứ không có ở đây. Mới xuống ở đây năm 2000 hồi xưa á thì mình bán ở trên quận 5 nha, chứ sót tầng 5 á con biết không? Chợ giải không? Dạ. Đó, rồi đó. Nhưng mà ở đó là cô cũng bán súp cua luôn hả? Cũng súp cua luôn. Nghề này là hồi năm 85 tới giờ. Là nếu mà bán luôn đó là năm 85 tới giờ. Nhưng mà hồi xưa cơ duyên nào để mình đi đến cái nghề bán súp cua này ha? Tại vì cô thấy ở trong cái nhà hàng Ái Quê á ngon mà bán đắt lắm. Đi làm để mà vô học nghề. Để vô học nghề. Là coi như hồi năm 82 rồi bắt đầu mình mới ra mình bán. Năm 82 tới giờ đó. Vậy là súp cua này được gọi là từ trong nhà hàng ra nha mọi người. Đúng không cô? Nhà hàng Ái Quê đó con, quận 5 á. Bây giờ con biết đường Tảng Đà không? Là nó đó. Bây giờ nó có quê 2 nữa nha. Hồi đó có quê 1, nội giờ có quê 2 nữa đó. Là coi như một ngày vậy là mình bán một cái nồi này rồi thêm mấy xô đó nữa cô không? Mình có tính được là khoảng bao nhiêu lít không ta? Không, cô không tính, cô bán nấu đại vậy đó. Một ngày có bữa là 4 kg cua. Đó thì có. Nói chung vì vậy thôi, chứ còn mà nói mà lít thì cô không có đông lít được. Bởi vì cô nấu nướng là cô lường ký lường cái hết chứ còn. Ăn luôn hả Út? Ở đây thì con thấy là cái chỗ ngồi nó cũng không được rộng rãi đúng không? Không, đúng vào trong hẻm mà. Người ta mua về không mà. Mới TikTok là ăn ở đây á chứ còn. Hả? Nhà thấy không, cái rất là chất lượng ha. Một hộp thôi. Một hộp không. Cái quầy khá là đơn giản luôn. Đó, ở đây là dân lao động. Chỉ là chiều có học sinh rồi đó. Nhưng mà già hè. Như cái hộp này là giá bao nhiêu cô? 25. 25 là trong đó có gì? Có trong bóc khảo, còn có ốc heo là 35. Có ốc heo là 35 còn đầy đủ. 25 thôi nha. Là vậy đó. Còn bình thường là 20. Chén là nó đủ giá. Ơi con, rồi ngồi ghế đi con. 35 bữa nay không có ốc heo nha con, có bóc khảo 25 đi con. Bữa nay người ta nghỉ á con. Con buồn cô rồi đó, con tới 2 ngày không có ốc heo rồi đó. Lấy con 25 đi. Ốc heo đó mình không có đặt được hàng ngày hả cô hai? Tại vì biết sao bữa nay người ta có đột xuất á, con ta nghỉ cho nên không có. Chứ mình bán hàng ngày là mình phải có có chứ, đúng rồi. Chứ để khách tới cái lại không có để mình bán. Mua ở ngoài thì mắc. Nói thật con, tự mình bán bình dân quá. Mà mua ở ngoài tới 30, còn ở đây là ta bán có mối có 25 mà. Còn mà trước ngon nữa, bự nữa. Còn ở đây mua ở ngoài 30 mà nhỏ, đâu có được ngon. Mình bán ở đây là nhờ số nhiều. Tô súp như vậy là có nguyên một cái ốc không cô hay là? Không, nửa à. Vậy là Nửa. cũng nhiều rồi đó, tại ốc Nửa à. Chứ không có nguyên đâu. Mai đi con. Mai quay ha, mai có ăn nữa em.
bồn mà. Ăn bắp thảo không em? Coi như là mọi người đến đây là ăn súp cua và kẹo cao. Có vậy đó. Hả? Không con, có hộp à. Đúng luôn nha. Đúng có hành. Không có lấy ngò phải không? Dạ. Cái này ngò không à, không có hành. Có mà còn Vậy hả? bao nhiêu con? Con 25 con. Đó. Ồ gió mát quá trời ơi, nó mát thấy không? Ta nói gió đâu thổi mát sau lưng, mà dạ đâu mà dạ nhớ người dân vô cùng. Trời ơi, bán súp cua làm thơ luôn ta. Bán súp cua làm thơ luôn. Cô Hai gốc người Sài Gòn không ạ? Không, cô Quảng Ngãi đó. Cô sẽ tính xếp chuyện nữa rồi. Rồi, con người Quảng Ngãi á. Chút xíu Nhưng mà cô vô đây hồi năm 79 tới giờ. Quảng Ngãi là ở khúc nào của Hai? Ở bến xe biết không? Con biết bến xe cũ hồi xưa đó. Bến xe Quảng Ngãi. Ngay cho đường Lê Hồng Phong á. Con cũng biết thôi ạ, sương sương à. Vậy hả? Dạ, con về hồi xưa giờ con về thì về bằng xe chính nghĩa. À đúng rồi, giờ cũng còn. Nhưng mà bây giờ đa số xe nhiều quá. Sắp đi con. Vậy là ăn súp cua này À, cũng có rồi. một chút xíu gọi là vị quê hương ha. À đúng rồi đó. Mấy hộp? 2 ó 1. Đó. Nhưng mà vô đây rồi mình sống theo cái nếp sống trong này cái mình bỏ hết á. Dạ. Chứ hồi đó là năm 79 nè, ăn lòm. Nhậu là biết nha. Đó. Mẹ không ăn mày lòm gì đó mày lòm, tao không có lòm đâu. Ừ. Đó vậy đó. Dạ. Mình phải quậy liên tục như vậy đúng không cô Hai? Đó, cho nó biết xong cho nó nóng đều lên á. Dạ. Nhiều khi nó lóng ở dưới á, cái giờ mình múc ở trên á nó nguội. Mà cái này nóng chừng nào lại ngon chừng đó, mà nguội là dở. Kỳ vậy đó. Nhưng mà cái sốt này hình như là mình cũng phải bỏ bột năng cho nó mới được kẹt vậy chứ đúng không ta? Ở đây cô không có nói được á, tới 4 lầy bột lần á. 4 loại bột luôn. Cô nói Mọi người biết. nói thiệt với con á, súp của người ta á là nguội á là lỏng, cô là nguội là đặc nha, mà nóng mà lỏng. Đó, Giờ cô con mới biết á, thường là con hay mua súp cua về là con để một lúc là nó lại lỏng ra, nó không ở đây không đâu. có đặc khô luôn, chỉ vô nóng là lỏng thôi. Coi như mình cứ chăm dặm Đó chăm dặm vô vậy đó. bằng bếp gì con ha? Hả? Ông ở nhà có bếp ga, ở dưới đây có bếp lửa than, cứ đó than cứ nó ấm hoài vậy đó. Than nha cả nhà để giữ ấm cho cái súp. Cho nên là mình ăn súp cua con Hai lúc nào cũng ấm nóng. Nóng Dạ. nóng đó mà phỏng luôn á. Cái công đoạn mình chuẩn bị để nấu một cái nồi súp như vậy á mất nhiều thời gian dữ không cô Hai? 4 tiếng. Dạ. Sáng mấy giờ cô dậy? Không, cô dậy thì sớm mà cô dọn rửa thì bắt đầu nấu là 9:30. Nấu cho tới 1 giờ là con thấy mấy tiếng. Là 4 tiếng thôi, đánh dấu 4 tiếng thôi, không cần nhiều. Đó xương đó, xương nè, con thấy không nè, một rổ xương vậy nè, đó. Hả? mình có dặm xương vô trong nồi. Có chứ đó giờ đang bỏ vô đó. Xương gà, cô nấu thêm cho nó ngọt nước. Coi như là cái nước ngọt của từ cái súp là từ Nè, xương gà. đó thấy không, xương nè nó. Vậy ví dụ như khách ăn xương thì bao nhiêu một cái 10.000 có, 15.000 có. Muốn ăn nhiều ăn. bọng to bọng nhỏ? Cũng vậy đó. Hãy bọng to á thì 10.000 là 3 cục, bọng nhỏ thì 4 cục. Dạ. Vậy đó. Đây nè, cái bên này nè, củ nè. Đó, cái củ, còn cái đó cái mới bò vô của con 20. Còn có bắp thảo không? 20. Ở đây vậy đó, chén mà nó khác nha. Ở đây giống như một cái chợ đúng không ta? Sáng là cái chợ. Ở cái chợ kêu là chợ lò heo cũ. Chợ lò heo cũ là xưa đây làm heo hay sao ta? Đúng chắc có lẽ vậy đó. Cô xuống thì heo gà đâu mất tiêu. Nhưng mà bây giờ thì có lò heo thôi à. Coi là heo mới tại bên kia nha, cũng có ăn chu trinh luôn nha con. Tại vì con thấy cái sạp này nè giống như là bán hàng buổi sáng. Có. Đi sáng đây bán bún riêu, bánh canh, nuôi bún mắm, bún giò quế. Ở đây là bún giò quế nè. Đó. Bây giờ bán đây. Nhưng mà bên kia là con đã thấy sọn lột trứng cút đó là để nấu cho đâu nó đấy nó đó, nó vô đây đó, nó vô đây luôn á. Là coi như lột lột bao nhiêu. Đúng rồi. Đó đúng rồi đó. Dặm thêm. Cứ dặm vô đó. Cứ bỏ về đó.
Sắp con. Ăn bắp thảo không con? Rồi hai hộp, hộp 25, hộp 20 hả? Rồi. Rồi con. Hai hộp đều không ngò luôn hả con? Rồi. Này là ngò không à, không có hành đâu nha. Không trả lời luôn. Hỏi con trả nghe tí. Tôi không thích mà hết đó. Rồi. Là cô có bà con gì với lại cô hai không cô? Rau xóm á, chị có ra cô làm già phụ vậy nè. Thấy thương á, cô làm phụ với con mình á. Không. Bé cho con 2 ly 10 ngàn. Rồi. Cho con 1 ly không lấy hành. À. 20 con ăn không hết. Nhiều quá. À cái ly đó là 10 ngàn hả cô hai? 15 ngàn thì nó đầy đủ chút, 10 ngàn thì nó lưng chút mà nó ít trứng chút. Đúng rồi. Bán hàng dễ chịu quá, giá nào cũng bán. Kệ nó con, mình đã. Xóm này là xóm dân lao động ơi. Rồi 50. Cái gì em? Xương hả? Rồi để đó cô ơi, chị lấy hộp cho. Rồi yên tâm đi. Thấy bỏ vô cái hộp đi thấy. Cái gì hả? Cô Hộp như vậy á, thì nếu như một cái chén gọi là đặc biệt luôn, vừa có ốc 35. vừa có trứng bắc thảo. Đúng rồi 35. Cũng chỉ 35 thôi. 35 thôi. Còn không có thì 25, 20. Nó tùy theo giá nha. Tô lớn lắm nè, tô đây nè. Nè, tô nè, đó, đây là 30 nè, 35 nè, là đầy đủ nha. 35. Còn cái này là 20 nè. Thì có nhiều size như cả nhà, cái này là 35 hả cô? Hả? Đúng rồi. Đó, còn cái size kia là 20. Được. Con thấy cái tô kia còn to hơn nữa là cái đó. Cái đó. Thảo nhiêu tiền? Có đó, 50 hết. 50 em. 2 chén 30 với chén 20 là 50. Đó vậy nè. Còn cái này là đựng xương. Còn ai mà ăn 2 chén một lượt thôi để làm tô luôn đi. Nhưng mà có khách nào ăn vậy chưa? Có luôn. Có, một gái luôn đó nha. Lát mà con ăn vô đó cô có hú hồn. Cái gì em? Tăm đầy đủ món ăn trời lắm. Còn nhìn thấy cô hai mặc áo bà ba con tưởng là cô miền Tây không á. Không, đây không có, đây là miền Trung luôn đó. Cá hầu nô nè, mà anh bắt ốc mà em mới rau. Cô hai vui lắm nha, cả nhà vừa làm thơ xong rồi hát rồi. Này được khen đẹp gái chắc vậy phải không cô? Không, cũng bình thường. Bình thường hả? Nhưng mà lần này cô có mặc áo bà ba vậy không? Có. Mặc áo bà ba đẹp cô. Bây giờ ấy thì sao? Chọc. Đúng rồi đó. Ôi trời, bà con nghĩ sao mà bố heo mà nó 5 ngàn á, con cô hết hồn luôn á. Đúng rồi, mời con nước nè. Dạ được rồi cô. Đây, trời ơi, nước trà xanh nha. Nước trà xanh nha. Mình ăn súp cua là mình được uống miễn phí. Uống miễn phí luôn. Đây, cả nhà thấy không? Bán súp cua đã rẻ nhất Sài Gòn rồi mà còn đó. thêm nữa. Mà trà xanh đó nha, đó. Trà xanh nó lá trà xanh cô nấu ra nha cả nhà, uống rất là thanh lọc cơ thể. Cảm ơn cô hai. Nè, con phải cái cốt nè. Cốt nó nè, đó. Cái cốt nó nè, đó. Coi như ngày nào cũng nấu một xô nước lên. Một xô vậy đó. Với một bao đá đó. Đó, bao đá đó còn thấy không? Để cho nó dở ra nó nguội. Để sát vô đi con, để sát vô. Tại vì quán mình nằm trong hẻm nhưng mà do mình bán lâu năm cho nên khách cũ quay lại nhiều. Đúng rồi, với mình bán ngon, ăn ngon, bảo đảm. Cho nên người ta muốn ăn, chứ còn mà mình đã bán có vợ, có rẻ đi nữa mà dở người ta có ăn. Có ăn bắp thảo không con? Có bắp thảo. Rồi, có liền. Thảo là 25 á. Mà khốt heo nữa là 35. Nhưng mà chắc cái tầm giờ này chưa đông bằng. Chứ đúng rồi. 4 giờ rưỡi. 4
4 giờ rưỡi là sẽ đông. 4 giờ rưỡi, mai mốt có học sinh 4 rưỡi là bắt đầu Ở á con. đây hình như cũng gần trường mà đúng không cô hai? Có nữa, nó thông ra nhiều lắm. Phan Bội Châu nè, rồi trường Quá trời trứng cút luôn cả nhà. Cúc là vô tư. Có hốt hỗ trợ đầu mối không? Bởi vậy ăn một cái là nhớ cô hai hoài luôn. Ở đây mình có tiếp khách nước ngoài bao giờ chưa cô hai? không có ở Việt Nam dẫn đi ăn á, con gái Việt Nam dẫn đi ăn có được cái gì người gì Hàn Quốc có. Nó ăn được, tôi nói biết ăn không, nó nói tiếng Việt mình lại lớn biết ăn, cũng ăn hết thế mà. Người gì không biết Tây cái gì đâu mà không biết, Mỹ gì không biết mà thấy con gái cũng dẫn đi tới đây ăn cũng hết luôn, phải biết ăn không mà. Ok, làm vậy á. Vậy là chiều lòng được khách nước ngoài. Đó mình nói vậy đó, ok. Coi như cứ Mà vài cái phút việc là này cô hai phải đó đúng rồi, đúng rồi đó con. mà cái cơ tay nó cũng lên luôn á cô, quậy miếng á. Con thấy nó có eo không? 45 kg à? Ồ, có 45 kg thôi. Mình dây mà. 45 kg mấy 55. Nổi tiếng trên TikTok rồi đó, chị thích con. Rồi, ủa? Là gì giờ là nổi tiếng trên TikTok rồi. Dạ con ăn không nè? Ăn bắp thảo không chị? Thấy con ngọc đi. Nè để cho con coi hình của cô nha. Đâu? Dạ. Súp cua lò heo. Đâu có đưa Cái này phải gì không? rồi. Chị này đắng hả? Không phải bả đâu em bả đó, bả có 2 người rồi. Con ăn ở đây nó đem về. Thôi con mang về. Bỏ ốc heo không? Bỏ ốc heo không? Bỏ gà để riêng. Để riêng chứ đâu có để hoài đâu được đâu con. Ít súp rồi. Rồi. Ăn bắp thảo không? Không nóng ăn. Con có gì hai á? Cái gì vậy? Cái này gì vậy? Trứng gà đó cho con á. Thương mày mới cho đó. Con của bà hai á. Thôi con cầm con ăn. Thôi đâu có được. Nóng thế mà nổi mà ăn gì con. Đây nè, tới đây. Con cầm cái bao đi cô lấy cho miếng xương nữa nè. Cho hả này cho. Thì bán rẻ cho mẹ ăn, có khi nào bán mắc đâu. Chị bay lên đây cũng vậy mà bay cũng vậy thôi. Nó bán rẻ cho con ăn thôi mà. Nè đưa đây cho thêm miếng nữa nè. Rồi bao nhiêu đủ đâu phải không? Mình con ăn hả? Để cho miếng nước tương kìa. Cho miếng ớt. Nè con. Bỏ đó vô. Nay bà mập quá trời vậy, phát tướng luôn á bay. Chị có về không? Không. Không mình còn. Rồi. Hai xà beng á. Con đó, thằng đó đó. Con bà hai xà beng đó. Đó. Ở đứa nào được đừng nói chung là đứa nào cũng đẹp trai đẹp gái hết đó. Nhất là mấy đứa con gái cũng dễ thương lắm. Hai con Đà Lạt á. Rồi đây nè. Có mã quét cho con. Dạ có mã đó. Rồi lãi vô trứng này cho luôn nè. Dư luôn. Rồi đợi xíu. Ăn bắp thảo không con? Dạ ăn đầy đủ. Có gì ta? Hết cho bữa nay không có heo nghe con. Ăn đỡ đấy đi. Đợi bữa nay không có heo. Nhiêu cái gì? Con 25 con. con dăm. Ăn trăm chẳng em. Mấy hộp con ạ. Rồi con ăn bắp thảo không? 20 con, 20. Cái gì? Xương. Có con, có xương.
Rồi đi đi. Ăn ngò đầy đủ không con ơi? Rồi để hỏi. Có ăn ngò không con? Có bóp à. Rồi. Ủa anh đi của ai? Tại em đó. Còn em kia nữa. Con xương nữa phải không? Rồi đây. Có xương nè. À của con 35.000. Lúc lấy là khối là 30.000. Rồi. Vậy là 20 con. Không bóp. Rồi con. Giờ này con. Cảm ơn con. Đó vậy đó. Đó con, đó vậy đó. Thấy chưa? Ừ. Ừ. Đó con thấy chưa, cô nấu không? Đó. Kẹo quá cô hai ha. Vậy chứ mà vô ấy nè lỏng. Nó dẻo lại ngon lắm. Dạ. Ừ. Đó vậy đó. Nhà hãy mẹ mà hãy vô lửa rồi là bắt đầu vô tay. Người ta kêu là vô tay á. Sắp đi con. Ừ. Cho con ngọt 20.000. Rồi. Đó. Đúng rồi đó. Dạ. Mua giùm chị 6 triệu chị nghe. Gì sao vậy? Cái áp cái gì? Đó. Mốt là học trò đi học lại là đó. Ba lại rày. 4 giờ kém là bắt đầu múc tới. Giờ đó là giờ sắp như đến chiều. Đúng. Nhiều khi á con biết sao, học sinh á người ta con ta ăn trưa sớm quá, tao bắt ăn cái này đỡ đói, rồi 7-8 giờ ta về ta ăn cơm. À rồi. Tính ra là món ăn này là từ nhà hàng mang ra. Giờ Giờ nhà con mới ấy biết. quê. Đó. Cô làm không biết học 3 năm trời đó, từ trong đó năm 3 82 82 cho tới năm 85 cô mới có cái nghề Rồi sau này. này có truyền nghề lại được cho ai chưa cô hai? Không, chưa. Không, cô có đứa con gái à. Có một đứa con thôi. Hai. Nhưng mà chắc chị là đi học ra đi làm rồi. Đi rồi, có con nay 13 tuổi rồi, 13, 14 tuổi Nhưng rồi. mà xong cô hai là chưa biết Không. ai sẽ nói nghề tiếp. Không có đâu, chắc không có rồi đó. Nhưng mà ở gần đây không? Hả? Ý là cô ở gần đây không? Đẩy đồ Cô, ra đây nè. cô mướn gần đây nè, ở trong này nè, À, trong 200 mét rồi. Dạ, là Hồi xưa cô mướn ở bên đây, rồi giờ giá tỏ rồi bắt đầu mướn bên đây. Nay được 3 tháng rồi đó. dạ. Mới mình nhanh về cho mới 3 tháng. Đó. Thôi bây giờ Trinh sẽ bắt đầu gọi giúp cô để ăn ủng hộ cô hai nha. Để Ừ. Tại cứ ăn cô lấy đi. cho con hai Chén nhỏ nhỏ để ăn đi. Nè, Hai qua chiếc là đây, cô đi cô. qua để ăn đi cho biết. Bên kia nha cô hai. Ừ. Con đi vô đi nào. Ủa, ly nước thì cho em hả? Đó nè con. Đó, giờ nào bỏ một chén đó. Từ bệnh viện gia đình về đây không có nước, nó không có bán nước nào uống. Uống thì uống nè, chứ không có ai không ai ấy nha. Đừng. Không có mà hỏi nước trà xanh nó không có. Đó, vậy đó con. Cả nhà ơi, đây là cái tô súp cua mà cô hai bán cho Trinh với giá 20.000 nè. Cả nhà thấy chất lượng không? Quá trời cái súp nó đặc luôn á. Cảm giác giống như là nó rất là đặc luôn á cả nhà.
đó, và nó còn cái độ nóng luôn, tại vì ở dưới là một cái bếp than á, cho nên là cái súp của cô rất là nóng luôn nha. Bây giờ thì Trinh thấy á, ở đây một điều rất là đặc biệt đó là ở chỗ cô là không có để hành lá nha, chỉ để ngò rí thôi đó, và bên trong khá là nhiều topping như là bắp nè, rồi có cả thịt gà xé, rồi có cả trứng cút, rồi có cả cái phần trứng gà nè, hình như trứng gà này cô hấp hay sao á cả nhà, nhưng mà nó không có quá nhiều dầu mỡ nha. Đó, bây giờ để cho nó kích thích cái vị giác thì Trinh sẽ cho vào đây một ít cái ớt sa tế này để cho nó cay cay, ăn với súp nó sẽ rất là ngon nha. Đó, ở đây thì cô để sẵn một cái ca sa tế như thế này nè, cả nhà ăn ít hay nhiều thì mình cứ để vô nha. Rồi thêm một xíu nước mắm nữa để cho cái súp của mình nó thêm đậm đà. Bây giờ thì Trinh sẽ trộn đều lên nha cả nhà. Trời ơi, cô để nguyên một cái trứng Bắc Thảo luôn á, nhìn rất là ngon luôn nha. Trứng Bắc Thảo này á, mà biết cách làm với lại ăn nóng á, thì nó sẽ không bị tanh nha cả nhà. Rồi, Trinh mời cả nhà cùng ăn với Trinh nha. Ngon quá trời luôn á cả nhà. Cái vị của cô á, nó rất là đậm đà, nó không quá ngọt, mà cái kiểu nó ngọt từ xương gà á cả nhà, giống như kiểu là cô dùng cái xương gà, cô nấu nước để cô làm nước ngọt cho cái phần súp á. Còn cái phần xương gà thì cô vẫn bán cho khách, ví dụ như ai mua 10 ngàn, 15 ngàn, 20 ngàn cô vẫn bán đi ăn kèm với lại nước tương. Cái phần đó giống như là để bán kèm theo cho khách thích ăn, giống như kiểu là ăn xương thêm thôi. Còn súp á, thì cô vẫn bán chính là giá từ 15 cho đến là có 10 ngàn luôn á cả nhà, cho đến là 35 ngàn. Mà tiếc hôm nay là Trinh đến á, thì lại không có ốc heo, cho nên là Trinh sẽ ăn Bắc Thảo nha. Còn bên trong là rất là nhiều cái phần trứng gà luôn nè, với lại nấm á. Nấm thì có nhiều loại, cô sẽ cắt nhuyễn và cô cho luôn trong cái phần súp này nè. Đó. Mà một tô 20 ngàn như thế này á, Trinh thấy khá là rẻ luôn. Một cái trứng Bắc Thảo bây giờ giá nó cũng cao rồi á, mà trong cái chén súp, cái tô súp của Trinh nè, Trinh thấy tới 4-5 cái trứng cút luôn á cả nhà. Cho nên là Trinh nghĩ là cô bán cái này vì đam mê luôn á, chứ không phải là bán vì để mà có lời luôn á nha. Đó, cả nhà thấy không, trứng Bắc Thảo rất là nhiều luôn. Nhưng mà tiếc ở đây một cái là cả nhà biết gì không, là không có cái chỗ ngồi lại để mà gọi là ngồi ăn cho nó thoải mái á. Tại vì cô bán là cũng ở ngoài lề đường, cho nên là chỉ có những cái ghế nhựa tạm như thế này thôi, mình ngồi lại thì nó cũng hơi nắng nha. Nếu được tiện đường thì mình nên mua về nhà để ngồi ăn. Đó, còn cái này là 4 cái trứng cút nè, cả nhà thấy không? Quá trời luôn. Trinh nghĩ là bán gì đam mê thật sự luôn cả nhà, chứ ai mà bán một tô súp mà có 20 ngàn mà tới 4 cái trứng cút như thế này. Và đặc biệt ở đây cả nhà biết không, là khi mà mình ăn súp cua á, cô còn khuyến mãi cho một ly nước trà, mà trà này là cô nấu từ lá trà xanh nha, cho nó uống rất là mát luôn. Súp cua đã rẻ rồi, còn tặng thêm cho một ly trà đá nữa thì thôi còn gì là tuyệt vời hơn nữa, đúng không cả nhà? Cả nhà ơi, bây giờ là hơn 3 giờ một chút xíu nè, mà cả nhà thấy không, bắt đầu là khách đã đông dần luôn á. Kiểu là cô hay nói là khoảng tầm 4 giờ nha, nếu mà ngày có học sinh á, là sẽ còn đông hơn nữa. Nhưng hôm nay thì học sinh nghỉ hè cho nên là khách vãng lai với lại khách trong xóm nè đến ủng hộ cô rất là nhiều luôn. Mà cả nhà thấy không, rõ ràng á, là cô hai rất là dễ thương luôn, nói chuyện vui vẻ mà bán hàng lại rẻ nữa. Cho nên á, là bà con lối xóm á, ở gần đây này chiều nào cũng ra phụ cô hai, người thì lột trứng cút, người thì đóng hàng giao cho khách, hoặc là múc súp cua phụ khách. Còn mấy anh chị á, ở xa tới á, nhiều khi á, tại vì cô hai chỉ có một vài cái bàn thôi cho nên á, là đâu có sẵn bàn để khách mà ngồi ăn đâu, cho nên là có nhiều anh chị phải đứng chờ luôn. Thậm chí là cả nhà thấy không, là có một cái anh ngồi ngoài nắng luôn để anh ăn luôn á cả nhà. Nhưng mà rất là thương nha, vì cái sự yêu mến quý mến của hai là chính, chứ súp cua một phần là rẻ và chất lượng nha, ăn rất là ngon. Nhìn cô hai múc súp cua là cả nhà biết cô hai chuyên nghiệp cỡ nào rồi. 20 mấy năm với nghề là thấy cô múc không lia lịa luôn á. Cái chị mà đứng kế bên cô nói đùa với mình là chỉ có mỗi một mình cô hai mới có khả năng để quậy cái nồi súp cua này cho nó
không bị khê ở dưới cái đáy nồi thôi, chứ chị là không đủ sức rồi. Tại vì thật ra khi mà quậy cái nồi súp cua này nó vừa đặc nè, nó vừa kẹo như thế này á, là sẽ rất là mỏi tay luôn á cả nhà. Nhưng mà ngày nào cô cũng như thế, có nghĩa là cứ một lúc là cô lại bắt đầu quậy cái nồi súp cua như thế để cho nó không bị khê ở dưới đáy nồi nha. Đó, Trinh thấy là đa phần là khách mua về cũng khá là nhiều, mà người ta đến á, người ta mua là thường là 2-3 phần đổ lên, chứ không thể nào là 1-2 phần đâu cả nhà. Giống như kiểu cô bán rẻ cho nên là nhiều khi buổi chiều á mình tiện mình ghé ngang qua vậy nè, mình mua 1-2 phần vậy. Mà súp cua của cô nói rất là đặc biệt nha, là ở chỗ khác á thì có nghĩa là khi mà mình mua súp cua xong á thì cái súp nó sẽ bị nguội á, là cái nước nó sẽ bị loãng. Nhưng riêng cái súp cua ở chỗ cô Hai á, dù có nguội đi chăng nữa thì cái súp cô vẫn giống như là nó có cái độ sánh á cả nhà, nó không có bị loãng ra giống như là nước. Cho nên là cô nói là cô phải bỏ 4 thứ bột vô nó mới được chất lượng như thế này. Cho nên là có nhiều chị á, là mua về 2-3 phần vậy mình để qua ngày hôm sau ăn luôn, hoặc là ăn cả nhà nó cũng rẻ cả nhà. Câu hỏi tôi biết sao không ăn nữa còn không trả lời luôn. Hỏi còn trả nhà tí. Dạ. Tôi không thích mà hết đó. Rồi. Và cô có bà con gì với lại cô Hai không cô? Bây giờ là cô bắt đầu đổ thêm cái phần súp kia còn lại trong những cái xô ra cái nồi này cả nhà. Nãy giờ là cô đổ cũng 1-2 xô rồi đó. Là cô nói là một ngày là cô phải thêm mấy xô như thế nữa trong cái nồi súp cua như thế này. Cho con 1 ly không lấy hành. Trong súp cua của cô thì Trinh thấy cũng có một ít cua nhưng nó không nhiều, tại cô nói là bây giờ cua nó cũng mắc, với lại là cô sẽ bớt cái phần cua để cô thêm vào những cái nguyên liệu khác, ví dụ như là nấm nè, trứng cút nè, hoặc là thêm bắp hoặc là thịt gà. Mà cả nhà thấy rõ ràng không, ví dụ như một cái tô súp cua mà 20.000 mà 4 cái trứng cút là ít chỗ bán lắm, chỉ có riêng ở chỗ cô Hai mới có cái giá mềm mà lại nhiều như thế này. Câu hỏi tôi biết sao không ăn nữa còn không trả lời luôn. Hỏi còn trả nhà tí. Dạ. Tôi không thích mà hết đó. Cả nhà ơi, vậy là Trinh cũng đã note lại cho cả nhà được một cái địa chỉ ăn súp cua chất lượng ở Bình Thạnh, giá vừa rẻ nhưng ăn lại vừa ngon nha. Trinh cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem video clip của Trinh nha. Cả nhà ơi, nếu mà yêu thương Trinh nữa thì cả nhà cho Trinh xin một cái bình luận hoặc một cái comment bên dưới để Trinh có thêm động lực làm những cái video clip chất lượng hơn nha. Còn bây giờ thì chắc là Trinh xin chào và hẹn gặp lại cả nhà trong những cái video clip sau. Bye bye. Không. Bếp cho con 2 ly 10.000. Rồi. Cho con 1 ly không lấy hành. Hai chục con ăn không hết. Nhiều quá. Câu hỏi tôi biết sao không ăn nữa còn không trả lời luôn. Hỏi còn trả nhà tí. Dạ. Tôi không thích mà hết đó. Rồi. Và cô có bà con